Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Nếu bạn từng nhìn thấy một cây nến có đuôi rất là dài, còn thân thì nhỏ xíu, đó có thể chính là pin 3, một trong những tín hiệu hành động giá mạnh mẽ nhất mà trader Prediction nào cũng nên biết. Nhưng liệu mọi pin 3 đều đáng tin, và làm sao biết đâu là tín hiệu thật, đâu là bẫy thị trường? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi từ A đến Z, hiểu rõ pin 3 là gì, cách nhận diện pin 3 chuẩn xác, cách giao dịch hiệu quả với nó, và những sai lầm mà người mới thường mắc phải. Hãy cùng bắt đầu nhé! Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước hết, pin 3 là viết tắt của cụm từ Pinocchio 3 hay là nến nói dối. Tại sao nó lại có tên là như vậy ạ? Bởi vì nó thể hiện một cái sự từ chối giá. Thị trường giả vờ muốn đi theo một hướng nhưng cuối cùng lại quay đầu. Một cái nến pin 3 có 3 thành phần chính. Thứ nhất đó là thân nến nhỏ, thể hiện sự do dự của thị trường. Thứ hai là bóng nến dài, hay là chính là đuôi nến đấy ạ. Đây nó cũng chính là cái phần quan trọng nhất, cho thấy giá bị từ chối mạnh. Phần bóng nến còn lại khá là ngắn, gần như là không có. Chiều dài của cái phần bóng nến từ chối ở phía trên này nó cho thấy độ mạnh của tín hiệu. Ví dụ ở đây chúng ta có một cái bóng nến dài nằm phía dưới. Đây chính là bullish pin 3, tín hiệu cho khả năng đảo chiều tăng. Nếu bóng nến dài nằm ở phía trên, đó là bearish pin 3, tín hiệu cho khả năng đảo chiều giảm. Về ý nghĩa của nến pin 3 trong Prediction, thì bạn hãy tưởng tượng pin 3 như một cuộc chiến giằng co giữa phe mua và phe bán. Lấy ví dụ, trong một xu hướng giảm, phe bán đẩy giá đi xuống rất mạnh, tạo nên bóng nến dài ở phía dưới. Nhưng sau đó, phe mua lại phản công và kéo giá đi lên, đẩy giá trở lại mức ban đầu. Điều đó cho thấy phe bán đã thất bại trong việc giữ giá thấp và phe mua đang quay lại kiểm soát thị trường, báo hiệu khả năng đảo chiều tăng. Tương tự, nếu pin 3 xuất hiện ở đỉnh xu hướng tăng với bóng nến dài ở phía trên, thể hiện phe mua bị từ chối mạnh, báo hiệu khả năng đảo chiều giảm. Vậy nên, pin 3 chính là tín hiệu hành động giá cho thấy sự từ chối giá mạnh mẽ và là dấu hiệu sớm của một cú đảo chiều. Tuy nhiên, bạn cũng cần phải rất lưu ý nhé, không phải cây nến có đuôi dài nào cũng là pin 3 đâu. Dưới đây là 3 tiêu chí để nhận diện một pin 3 đúng chuẩn. Thứ nhất đó là bóng nến dài gấp ít nhất là 2 cho đến 3 lần thân nến. Thứ hai là bóng nến đối diện rất ngắn hoặc là không có. Thứ ba là thân nến nằm gần một đầu của toàn bộ cây nến. Pin 3 mạnh nhất thường xuất hiện tại các vùng quan trọng như là hỗ trợ, kháng cự, trendline, Fibonacci level hoặc là vùng cung, cầu. Hãy nhớ, pin 3 chỉ có ý nghĩa khi nó xuất hiện ở đúng chỗ. Đây là tôi lấy một cái ví dụ như thế này. Ở trên màn hình thì các bạn có thể nhìn thấy biểu đồ của cái sản phẩm vàng. Và trong cái giai đoạn này ấy, thì giá vàng nó đang trong một cái xu hướng tăng khá là đẹp. Đó, và trên cái đồ thị này, hiện tại thì tôi đang mở khung D1 nhé. Các bạn có thể thấy nó xuất hiện khá là nhiều những cái pin 3 này. Ví dụ ở đây nó là một cái pin 3 rất là đẹp. Tuy nhiên cái pin 3 này nó không thực sự là hiệu quả. Khi xuất hiện pin 3 này thì thị trường nó chỉ giảm một chút thôi. Đấy, và đây thì các bạn thấy nó chỉ xuống một đoạn như thế này, gần như là không giảm. Và ngay sau đó thì nó tăng lên và một cái quá trình tăng vẫn rất là mạnh ở phía sau. Đó. Và kiểm tra lại vị trí xuất hiện cái pin 3 này một chút thì các bạn thấy là nó xuất hiện ở một cái vị trí trung chiêng như thế này. Trước đó thì thị trường nó đã vượt qua cái ngưỡng cản này. Đấy, và nó cứ thế nó đi lên. Đó. Trên này thì nó không có một cái ngưỡng cản hay là một cái vùng supply demand nào cả. Do vậy nó không có những cái sự hỗ trợ mạnh mẽ cho cái pin 3 này. Thành ra nếu như ở đây các bạn giao dịch với cái pin 3 này và các bạn thực hiện một cái lệnh bán xuống tại vị trí này thì rõ ràng là cái lệnh đó nó đã bị thua lỗ rồi. Một cái tình huống khác chúng ta sẽ quan sát trên cái sản phẩm euro đô la. Ở tại cái vị trí này chẳng hạn, thị trường nó đang trong một cái xu hướng tăng nhé. Tại cái vị trí này thì giá nó đi xuống và nó có cái sự phân vân ở đây. Sau đó thì nó xuất hiện một cái pin 3 như thế này. Đó. Cái pin 3 này thì các bạn để ý cái râu của nó kéo dài xuống dưới, thậm chí là nó dưới cả râu của cái cây nến này. Nếu như các bạn quan sát ở khung thời gian nhỏ hơn một chút thì các bạn sẽ thấy là cái cây nến này nó đã phá cái cản ở phía dưới và nó đã phá vỡ giả thôi. Sau đó nó rút chân đi lên và rút chân đi lên như thế này. Ở trong một cái xu hướng tăng thì chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí này ạ. Tuy nhiên nếu như mà thực sự các bạn giao dịch tại cái vị trí này thì các bạn cũng nên chốt lệnh sớm. Lý do là bởi vì ở đây thì thị trường nó đã trong một cái xu hướng mạnh rất là lâu rồi. Đó, và nó hoàn toàn có thể là đi xuống. Đấy, thành ra là những cái chỗ như thế này chúng ta đã giao dịch ở cuối xu hướng rồi thì cũng nên là gì ạ? Chốt lệnh sớm thôi. Kéo về quá khứ một chút. Đấy, thì chúng ta lại thấy một cái cây nến pin 3 đây ạ. Đấy. Thế thì khi mà thị trường nó giảm này
nó tạo thành cái nến pin 3 này. Đó là một cái tín hiệu khởi đầu cho một cái sự tăng. Đó, và sau đó thì các bạn thấy là thị trường nó đã đi tăng lên rất là đẹp như thế này. Đấy. Đến cái đoạn này ấy, thì nó cũng có test lại. Tuy nhiên là nó chỉ test đến đây thôi. Nếu như mà các bạn vẽ cái supply demand ra ấy, thì các bạn sẽ thấy là nó quay trở lại đúng cái vùng có cái cây pin 3 đó. Đấy, và khi mà nó chạm vào đây, nó test rồi thì nó bật lên. Đó. Ở cái vị trí này nó đã tập trung một cái lượng mua khá là lớn và nó đủ sức để đẩy thị trường đi lên. Để giúp cho các bạn có được một cái kết quả tốt hơn khi mà giao dịch với pin 3 ấy, thì ở đây tôi nêu lên một cái chiến lược giao dịch với pin 3 như thế này để các bạn có thể tham khảo. Đây là một cái quy trình chung thôi nhá. Còn quá trình chúng ta giao dịch thực tế thì tùy vào những cái tình huống cụ thể của thị trường mà chúng ta sẽ có những cái sự ứng biến khác nhau. Với cái lĩnh vực Forex này thì không phải lúc nào nó cũng như lúc nào cả. Thị trường nó luôn luôn thay đổi, cho nên nó đòi hỏi chúng ta cần phải có một cái sự ứng biến tốt. Thì cái chiến lược giao dịch với pin 3 ấy, bước đầu tiên đó là chúng ta sẽ cần phải xác định đúng cái xu hướng chính. Chúng ta chỉ nên giao dịch pin 3 khi mà tín hiệu của cái pin 3 đó nó đẩy giá đi thuận theo xu hướng lớn. Lúc đó thì chúng ta sẽ có cái xác suất thắng tốt hơn. Bước thứ hai, sau khi đã xác định được xu hướng chính rồi ấy, thì chúng ta chờ đợi pin 3 xuất hiện ở những cái vùng hợp lưu. Vùng hợp lưu ở đây thì nó có thể là hợp lưu do nhiều yếu tố, tùy thuộc vào mỗi bạn khác nhau sẽ có cái cách để xác định cái vùng hợp lưu khác nhau. Đấy, có thể là các bạn sử dụng các indicator, ví dụ như là Bollinger Band, MACD, các cái đường MA, rồi là cả các cái ngưỡng Fibonacci nữa. Thế thì khi mà những cái vùng đó nó trùng nhau ở một cái khoảng nhất định, một cái vùng giá nào đó, và cái nơi đó nó lại xuất hiện pin 3 nữa, thì nó sẽ là một cái vùng tốt để cho chúng ta có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. Xác định được vị trí tốt của pin 3 rồi, chúng ta sẽ tiến hành đặt lệnh giao dịch. Với pin 3 tăng thì chúng ta sẽ đặt lệnh mua, với pin 3 giảm thì chúng ta sẽ đặt lệnh bán. Và chúng ta sẽ lấy cái ngưỡng trên hoặc là cái ngưỡng dưới của thân nến để làm cái mốc thực hiện cái lệnh giao dịch. Giá nó phá vỡ những cái ngưỡng này thì bắt đầu chúng ta mới đặt lệnh. Chúng ta hoàn toàn có thể đặt những cái lệnh chờ như là buy stop, sell stop tại những cái vị trí này. Bước thứ 4, sau khi đã đặt lệnh rồi thì chúng ta sẽ tiến hành quản lý rủi ro. Vị trí đặt lệnh stop loss thường là phía sau của đuôi nến. Take profit ở đây thì chúng ta có thể đặt theo cái tỷ lệ RR là 1, 2 hoặc là thả nổi cái vị trí take profit này. Khi nào giá nó có tín hiệu đảo chiều thì chúng ta mới chốt lệnh. Một số cái sai lầm phổ biến khi mà sử dụng pin 3 đối với các trader mới đó là các bạn giao dịch mọi pin 3 không quan tâm đến cái vị trí xuất hiện của nó, không chờ những cái xác nhận phá vỡ, vội vàng trong việc vào lệnh. Lúc này chúng ta đã mắc vào cái lỗi gọi là FOMO đấy ạ. Tiếp nữa đó là các bạn đặt stop loss quá sát dẫn đến dễ bị quét stop loss. Thị trường nó có thể dao động khá là nhiều trước khi bắt đầu một cái xu hướng mới. Cho nên nếu như các bạn đặt stop loss quá sát hay là quá chặt ấy thì rất dễ có cái hiện tượng quét stop loss này. Một cái sai lầm nữa khi sử dụng pin 3 đó là không kết hợp các cái yếu tố hỗ trợ, kháng cự hoặc là trendline. Nói chung là không có các cái yếu tố hợp lưu mà chúng ta chỉ sử dụng mỗi cái pin 3 không. Lúc này thì cái tín hiệu nó sẽ không mạnh đâu ạ. Và cái thứ nữa đó là các bạn dùng pin 3 ở khung thời gian quá nhỏ. Khi mà quan sát trên biểu đồ như thế này ấy, chúng ta vào những cái khung thời gian quá nhỏ, ví dụ như là khung M30, M15 hoặc ngay cả như là khung H1 đi, thì chúng ta sẽ bắt gặp rất là nhiều những cái pin 3 khác nhau. Đó. Và các cái pin 3 ở những cái khung thời gian nhỏ như thế này thì thực sự nó không có cái độ tin cậy cao đâu ạ. Khi mà chúng ta giao dịch với những cái mẫu nến khác nhau ấy thì chúng ta nên tìm đến những cái khung thời gian lớn. Thông thường ấy, khi giao dịch theo price action, các trader thường sử dụng cái khung thời gian từ D1 trở lên. Có một số trường hợp các bạn sử dụng đến H4, tuy nhiên là H4 thì cũng là một cái khung thời gian phụ thôi. Chúng ta dùng nó để tìm kiếm những cái vị trí vào lệnh chính xác hơn khi mà chúng ta đã có những cái tín hiệu đẹp ở cái khung thời gian D1 trở lên rồi. Ở đây thì bạn hãy nhớ rằng pin 3 nó không phải là chén thánh. Nó mạnh mẽ khi bạn biết đặt nó vào ngữ cảnh của thị trường phù hợp. Tóm lại thì pin 3 nó là một công cụ price action rất là mạnh, giúp trader đọc được cảm xúc thật của thị trường, nơi mà phe mua và phe bán đang chiến đấu. Bạn hãy nhớ 3 điều. Thứ nhất là chỉ giao dịch pin 3 tại vùng quan trọng. Thứ hai là giao dịch theo xu hướng chính để tăng tỷ lệ thắng. Thứ ba là luôn quản lý rủi ro chặt chẽ. Và trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến nến pin 3 mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình tìm hiểu cũng như là giao dịch với nến này hoặc là sử dụng price action với những cái mẫu nến khác, có những cái gì thắc mắc cần trao đổi, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Tôi xin kết thúc video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên like video cũng như là đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.